Xin kính chào quý vị. Để trở lại với chương trình ngày hôm nay thì luật sư Minh vừa mới chia sẻ cho chúng ta nhiều cái điều thay đổi của luật 2024 và cũng như là ông John nói về Public Insurance Adjuster. Thì Minh, can you tell the audience like how are you and perhaps John are somehow some sort of related, connected, and then perhaps Nhật to translate with what Mr. John said earlier about his duties. Thật sự mà nói thì Minh không có liên quan về cái lĩnh vực chuyên môn của mình thì không có liên quan về bảo hiểm nhà. Nhưng mà theo cái hiểu biết kinh nghiệm của mình thì mọi người nên cẩn thận khi mà gọi là làm việc với hãng bảo hiểm. Thật sự hãng bảo hiểm họ không phải đứng ra bảo vệ quyền lợi của mình. Hãng bảo hiểm có một cái mục tiêu duy nhất là làm sao để trả cái số tiền cho mọi người càng ít càng tốt. Thành ra khi mà cái tai nạn hay bất cứ cái gì xảy ra, cái thứ nhất là mình phải lấy bằng chứng. Thì bây giờ mình dễ lấy bằng chứng hơn hồi xưa nhiều, mình có iPhone này nọ, cứ chụp hình quay phim lại càng nhiều càng tốt. Cái thứ hai là báo cáo bảo hiểm liền. Và thứ ba thì có thể là liên lạc với anh John ngay lập tức. Thì làm càng sớm càng tốt, tại vì nếu mỗi ngày trôi qua là tức là cái thiệt hại nó sẽ thay đổi. Nhất là xe thì mình đụng nó thiệt hại nó chỉ vậy thôi. Nhưng mà nhà nước có thể thấm vô, nó sẽ mối mục này kia, rồi hoặc là nước nó khô đi, mình mất đi cái tấm hình đó. Thành ra mình chụp hình ngay lập tức, báo bảo hiểm ngay lập tức và liên lạc với anh John. Well, moving over to John, when do people actually know is it appropriate to call you, or should they wait? Or great question again. They need to call us immediately when the whole occurrence, regardless of it, to call us. Even it's sometimes I recommend for them to call us before they even call their insurance company. Let me say that to the audience. Translate. Mọi người, anh John đã nói là tốt nhất là mọi người liên lạc với ảnh trước, ngay cả khi mà mọi người liên lạc với hãng bảo hiểm của mình. Thì cái đó là cái quan trọng nhất, phải liên lạc ngay lập tức khi mà cái tai nạn hoặc cái sự cố nó xảy ra. Okay. It is so important because from the first step on going forward to ensure the quality of the insurance claim, it's so important because there's certain steps that have to be taken immediately. Because as an owner, responsibility is to minimize the damage as well. That is our oath that we need to do to help the insurance company too. Right. So there is things that we could do right away that we have to do to make sure that the owner is taken care of, the claim becomes issued, and that we could execute going forward to minimize the damage and get everything corrected immediately for the client and get them going. With a commercial loss, that's even more important for them to get a hold of us right away. So anything that deals with home property and commercial property, regardless, just call you first. Are there anything to be mindful of when calling you? Just to give us, we will have people on the other side of the phone right away, be able to accept the phone call, ask them a few questions. Our public adjusters will be in touch with them. We will be going right to the property, making sure, explain to the client what's going to happen, follow the procedures, and go forward and get them back to their house as soon as we can. Kính thưa quý vị, chúng tôi vừa mới hỏi ông John là mình làm cách nào để mà liên lạc với ông John, hoặc là mình biết khi nào đến đúng thời điểm để mà liên lạc. Thì không biết là luật sư Minh có thể nhảy vô để mà nói thêm, nhưng mà ông John nói rằng mình có thể gọi cho những chủ nhà hoặc là những chủ của các building thương mại, có thể liên lạc với ổng để mà tìm hiểu thêm coi bảo hiểm của họ có đủ để mà cover những cái sự mất mát của họ hay không, và họ Public Insurance Adjuster sẽ là một cái nơi mà sẽ giúp cho quý vị chủ nhà, cơ sở thương mại đủ cái sự bồi thường để mà so với lại các công ty bảo hiểm. Có một cái điều mà mình sẽ hỏi anh John thêm là nếu mà lỡ như mình có bảo hiểm luật, có bảo hiểm trái, mình không có bảo hiểm luật thì sao? Okay. John, what if let's say I own a home, I don't have I have fire insurance, but I don't have flood insurance. Well, the flood insurance usually comes with a property owner. And that's the important thing with your policy that I would recommend everybody to have. When you have a fire, you have both of the policies under a declaration page, what it's called. So I would advise anybody at home listening and watching this show right now, open up your declaration page.
evaluate your insurance policy. The only thing that would not be included in insurance policy is the earthquake insurance. Let me translate that part really quick. Kính thưa quý vị, nếu mà quý vị nào mà có bảo hiểm nhà đó thì muốn tìm hiểu coi cái bảo hiểm nhà của mình có được cover như thế nào, thì cái declaration page như ông John vừa nói thì trong đó nó có chi tiết về bảo hiểm lũ lụt nè và bảo hiểm cháy. Còn không có bảo hiểm động đất trong đó. There's no earthquake insurance in there. So then if I don't have the flood insurance, there's nothing we can do about a flooding accident. Or we should still give you We still give me a call and explain the case. Let me listen to everything. Let me find out the reason. It could be a next door neighbor problem. Maybe you got flooded because of the next door neighbor. Maybe somebody upstairs in a condo, something happened. HOAs are a little bit more tricky because we need to find out, because the HOAs have exterior insurance and the inside of the walls is your property insurance. It's what you need to have. But again, it's so important to have all this, all your I's dotted and all your T's crossed. It is so important. As you know, as an attorney, the devil's in the writing, correct? And the detail. And that's what the biggest thing is we want to avoid with people. When they say, well, we got a cheaper insurance, that could be a kiss of death pretty quickly. That's not something you want to do. You want to make sure you're prepared, because when that comes knocking, things get upside down pretty fast. Assuming. Anh cho anh nói như vậy là mọi người, nếu mà mọi người mua bảo hiểm, xin mọi người đừng có quan trọng cái vấn đề gọi là bảo hiểm càng rẻ càng tốt. Tại vì nếu mà thực sự bảo hiểm quá rẻ thì nó sẽ nguy hiểm tới cái vấn đề bồi thường của mình. Cái thứ hai nữa, nếu mà cái bảo hiểm mà mọi người mua bảo hiểm cháy mà không mua bảo hiểm về lũ lụt á, thì cứ gọi anh cho anh một tiếng, thì có thể anh sẽ tìm cách để gọi là cứu vớt cái tình hình nó ra sao. Tại vì mỗi người có một cái tình hình khác nhau, có nghĩa là không biết là lũ lụt cause bởi người hàng xóm hoặc là người ở trên lầu, và những coi cái thường có cái HOA insurance thì họ cover những cái bảo hiểm mà ở ngoài. Anh John nói là exterior coverage thì nên tùy theo. Bởi vì vậy mà quý vị nên nhớ coi lại cái declaration page của bảo hiểm của mình để coi nó có đủ hay không. So that means, through what John said, meaning we should take a look at our declaration page every year and see if we should upgrade it or update it. Is that your recommendation? I would recommend that strongly. As we know right now in California, there's difficult times in the insurance industry right now. A lot of companies want to leave, a lot of other companies want to come in. Right now is what we heard the last 3-4 days, the State Farm just increased their policy 30% and 20% for auto. But don't let that affect you or discourage you. It's still so important to have the proper coverage, especially for businesses and especially for your home. It is so vital to have that in your life for a peace of mind. So are you saying that the audience who are listening today, they should pick up their phone and call their respective insurance company to see if they can upgrade their coverage costs, or how does that work? Absolutely. And just find out what they have covered, because there's a master policy that the insurance company holds for every person. They should request that from the insurance company. Please ask for the master policy per their tailored declaration page, and they need to email it to them and review that policy. Don't go off of yours only. Ask your insurance company to send you what, so you guys can compare apples to apples. Kính thưa quý vị, chúng tôi vừa mới hỏi anh John là anh có lời khuyên gì không, thì Billy cũng có biết rằng mỗi năm chúng ta nên cố gắng coi cái declaration page của mình hoặc là những cái bảo hiểm của mình để coi nó có đủ cái coverage hay không. Tại vì anh John nói rằng năm nay có nhiều công ty bảo hiểm đã tăng cái premium của mình lên, nên mình tốt nhất quý vị coi và so sánh với các công ty bảo hiểm khác coi nó cover của mình như thế nào. Thì với cái sự thay đổi này, thưa luật sư Minh, with these changes, are there any other new laws that the community should be mindful about, especially maybe car accident or anything you want to share? Về cái tai nạn xe cộ thì cái năm tới không có gì thay đổi, nhưng mà có một cái luật nó hơi thú vị một cái là cũng liên quan tới bảo hiểm, đó là những cái thuốc tránh thai. Thì những chị em phụ nữ
mình có thể ra tiệm thuốc mình mua thuốc tránh thai over the counter. Over the counter tiếng Việt là gì anh? Over the counter là nói chung là mua mà không cần toa. Dạ, mua không cần toa, nhưng mà bảo hiểm của mình phải trả tiền cho cái đó. Dạ, nhưng mà chỉ dành cho chị em phụ nữ mà thôi. Interesting. Yeah. So that's one of the new laws. Thì luật sư Minh có thể chia sẻ thêm any other new things for this year, and before we wrap up, and then perhaps we're going to ask John to come back in the next show to talk a little bit more in detail about public insurance adjusting. Would love to. Thank you. Yeah, Minh, go ahead. Thì một cái luật nữa là về bên di chúc thì thật sự không có gì thay đổi, nhưng mà bên workers comp cũng là không có gì thay đổi nhiều, nhưng mà minimum wage cũng là 16 đồng một giờ. Posting cái đó thì mình sẽ nhắc lại, posting rất là quan trọng, phải một cái tấm thiệt là bự để trong phòng ăn cho nhân viên của mình thấy. Nếu mà sai không post cái đó, cái tiền phạt có thể lên đến 10.000. Mà hình như mấy cái đó thì mình có thể lên cái website của họ, mình website của tiểu bang mình download đúng rồi, mình miễn sao mình có trên tường này, đúng không? Dạ đúng rồi. Website của tiểu bang nó gọi là DWC. Tại vì Billy biết là trong cộng đồng Việt Nam của chúng ta có nhiều cơ sở thương mại, nhiều cái công ty đến mà giống như là dọa mấy chủ tiệm nail, nói là không bỏ thì sẽ phạt rất là nhiều tiền, nên mua cái bản của họ thì mấy trăm đồng, ví dụ như vậy. Thì nhưng mà mình có thể in lên cái website của chính phủ, rồi mình in những cái đó là miễn cho mình để trên tường thôi, đúng không? Dạ đúng, mình chỉ cần theo qua lên cái website của chính phủ. Mọi người theo đến Google California Labor Law Posting Requirement, sẽ có tất cả mọi thứ. Cảm ơn luật sư Minh rất là nhiều. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Đời Sống của Anh Ta, Life Around Us with Billy Lê. Nếu quý vị có những câu hỏi gì cho chương trình trong tương lai thì xin quý vị hãy liên lạc cho Billy. Số điện thoại là 714-643-6123, 643-6123. Thank you for John for being here today as well with luật sư Minh. Looking forward to having you back in the next show and talk a little bit more in detail about public insurance adjuster. My pleasure. Thank you for having me. Cảm ơn mọi người, chúc mọi người năm mới vui khỏe.